Ngày 2 tháng 4 năm 2025, đội xác minh tìm kiếm và quy tập liệt sĩ tình nguyện thành phố Đà Nẵng chi hội thuộc Hội hỗ trợ gia đình liệt sĩ Việt Nam do bà Nguyễn Thị Tình làm trưởng đoàn đã tổ chức viếng hương đồng chí Nguyễn Văn Tượng, là tình nguyện viên của đội. Kính thưa ban lễ tang, kính thưa gia đình tang quyến, nhận được tin buồn đồng chí Nguyễn Văn Tượng Hòa Thọ, Đông Cẩm Lệ, Đà Nẵng sau một cơn bạo bệnh. Mặc dù được đội ngũ y bác sĩ và gia đình tận tình chăm sóc cứu chữa nhưng không qua khỏi, đã từ trưa ngày 31 tháng 3 năm 2025. Chúng tôi thay mặt đội gửi đến trước hương hồn người quá cố và xin được tri ân công lao và tình cảm của đồng chí trong việc nghĩa tình của tập thể đội. Giờ đây đồng chí đã về cõi vĩnh hằng ngàn thu yên giấc nhưng đã để lại hình bóng trong chúng tôi trong giờ phút phân ly này. Một lần nữa chúng tôi thay mặt cho những người đồng đội đồng nghiệp gửi lời tưởng niệm, đưa hương hồn đồng chí về cõi vĩnh hằng.